This is Matthew 24. Of that day and hour, no one knows. Jesus is talking about his return. Not even the angels of heaven, but my Father only. As the days of Noah were, so also will be the coming of the Son of Man. As in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered the ark, and did not know until the flood came and took them all away. So also will be the coming of the Son of Man. Then 2 men will be in the field, one will be taken, the other left. 2 women will be grinding at the mill, one will be taken, the other left. Watch therefore, for you do not know what hour your Lord is coming. But know this, if the master of the house had known what hour the thief would come, he would have watched and not allowed his house to be broken into. Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming in an hour which you do not expect. And so let me tell you what it would be really easy for me to do on this show that I will never do. And that is, I could scare a lot of people to death, and I could sell a lot of food right now. Prepackaged food and things like that. And I know of end times teachers that do that. Scare people to death, and they offer you all their survival gear. I totally believe what Jesus was saying right there in Matthew 24. He said it will be as in the days of Noah before the flood. We are not going to see the tribulation. As a believer, we need to be comforted. There are birth pains that are happening right now, and those birth pains are going to continue until Jesus comes. And I believe that Jesus is right at the door. I believe he can come in any minute. And so I believe that Jesus is coming. And so I'm saying, don't listen to all the doomsayers. Don't listen to all the people trying to make us believe that we need to be preppers. And by preppers, I mean that we need to buy all this stuff and get all this stuff ready. This is my number 3 point of preparation, and that is be wise and be prepared. Now, this is my personal opinion. I'm just about to give you. Karen and I have 2 to 3 months of food and things on hand. We bought some of this freeze-dried food that comes in buckets and lasts for 25 years. You can find it on Amazon. You can find it at different places. But we could probably live off of the food that we have for 2 to 3 months, something like that. Other things that we have saved up, and COVID was part of that, was the reason that we saved it up. And I'm not saying that because of the tribulation or anything like that. I'm saying it because of natural disasters, power outages. The Russia is threatening, all of these attacks against our infrastructure and all this stuff like that. And so if something happened, I think it's just good common sense to have 2 or 3 months of things on hand so you don't starve to death. You don't have to worry about things like that. Now, you might want more. You might want 6 months or a year or something like that. But all I'm saying is this. To me, the Bible is very clear that we are not going through the tribulation. And for that reason, I just don't believe that you have to prepare all these things that some people are preparing, and buying 7 years of food and all that kind of stuff like that. I just don't believe it's necessary. Jesus said, when you see these things begin to happen, look up and lift up your head. Your redemption is drawing near. And so I'm a pilot. And when you're a pilot, you have instruments in front of you, and the reason for those instruments is especially when you can't see outside, when the weather's bad. And when the weather's bad, you trust your instruments. And so you have to trust your instruments. Your life literally depends on looking at those instruments and trusting them. When things are happening that are happening in the world right now, we have to trust what the Word of God has to say. We can't trust our emotions. We can't trust our feelings, and we can't trust other people. We have to trust what the Bible has to say. And the Bible tells us that Jesus is going to deliver us. Cả buồn mà cất lời không lên, ngày đi mất mà nhất thời không quên, làm u tối dưới đất trời không bên, kể từ khi sống lấy lấp trời không an. Đầu quay cuồng trong hơi men, đôi chân từng nơi quen, dấu vết chẳng hề phai, và rồi chiều tới ta và vô tình khơi thêm ký ức lung lơ êm mà đã từng kể vai và ngồi. Chẳng cần thiết phải viết lên sử sách, mà lại phải nếm trải chuyến não này. Chẳng thể biết thời tiết đẹp như tranh, thực ra là đằng xa có một cơn bão về. Chẳng cần nơi hơi chờ đến vạn kiếp, đời ta được cạn kiếp cho hết tiền giao đôi, rồi chẳng thể nỡ được vỡ một nhân viên, nên ta chỉ khấn nguyện chọn đời này chung lối thôi. Những kẻ suy nghĩ tới điên thường mới tưởng tới thiên đường, in lên một tô điểm
nên hận tạo hóa tuyệt nhiên có ai đành đến em thành anh đài tình ta như hồ điệp vẫn mãi giữ riêng đây và giây phút khắc sâu chẳng yêu ai mà từng chút mắc câu sở hôn hút khuất sau và đến phút chắc đau hạnh phúc đâu cần chỉ cho phút bắt đầu nhớ đến cái lúc còn gió sương rơi đầy nhớ hình bóng người nào đó vương nơi này trong vài khoảnh khắc mong có được đôi tay ở phố lau đi đường đi khi mà sườn hơi cay sai một người và bước qua cuộc đời không phải xa đi vĩnh viễn mà chúng ta chỉ tạm chú lấy đau kiếp này nhau cùng với nhau kiếp này sau mình về nơi hoàng tuyển đã có hoa bỉ hạ. Giữa những con đường ồn ào, giam mình ở trong thời gian vương cồn cào, im là cảm nhận nỗi đau thương dồn vào bốn bức tường thê lương khiến ta thường nôn nao, bám chìm cùng với ảo giác lạ, mịch mạc tựa như bản thảo phác họa, thời non hẹn biển tưởng chừng nó sẽ nhưng rồi có lẽ thượng đế lại bảo khác sai, bóng ai đóng vai là sương khói trong phai chỉ tương đối quẩn quanh cơn mộng mị, kéo chút theo may đi theo ngày sang thu, con cảnh cũng mang vu còn lạnh hơn đông chí vậy nếu cho đây là tiền kiếp thì sau này có truyền thuyết nào kể xiết để viết lại về tương tư, âm thầm đối tượng nơi trăm năm cũng chưa yên dòng câu chuyện chẳng hứa tiên luôn trở hoài bạch linh tử và không giỏi thiếu họa không giỏi chơi cần kỳ rót một ly sầu mặn đắng để xin mời nhâm nhi để thưởng thức không tâm can về đâu bao lời thân thúy ngắm bên bờ vong xuyên ở giữa cả trời ân ti sao phải cam chịu bị đọa đẩy sao phải trầm luân để u mê của nhân thế sao phải gìn giữ một tơ hồng khi mà nói rõ cách biệt cỡ sinh tử vẫn trọn vẹn nghĩa phu thê đừng là vết cháy trên da người nóng bỏng một vậy nhưng không dạy cho ta cười tình như hoàng hôn đẹp dịu dàng và thưa thả nhưng sau đó là đêm đen khiến con tim ta mù lòa yêu vì lý do và cảm giác mập mờ yêu rồi sẵn sàng đâm lập trời đập vỡ yêu bằng linh hồn chân thật nhất với em ra đời rước rối cho em thì ta mới gặp gỡ đúng không. From the wrath that is to come. It will be like the days of Noah, buying, selling, marrying, giving in marriage when Jesus returns. Those are the words of Jesus himself. So I'm telling you, Jesus is coming soon. We're not going through the tribulation. We're not going to die of starvation. And I believe in the United States, I don't believe that there'll be a lot of people that die now in the tribulation, maybe. I believe there'll be shortages and high prices in the United States, put a lot of stress on a lot of people who are already struggling, with fixed income or something, or low wage or something like that. I don't think we're going to see a lot of mass death in the United States, but you'll see it in Africa. You'll see it in places in Middle East. Well, a lot of that's already taking place. South America, places like that, where you're going to see a lot of death through famine and things like that. So I hope that that's comforting to you. Famines are coming. It's in the Bible and it's in the news. Famines are coming. And that's how we prepare for that. Cuộc đời thật vui khi ta có nhau trong đời. Một ngày cứ thế trôi qua và ta nhận lại bao nhiêu tiếng cười. Mình chỉ nhau đi quanh phố phường. Anh là người khiến con tim em mất hương. Chỉ cần ngày và nắng lên đèn Facebook được sáng tên là cuộc đời của ta cứ trôi như êm đềm. Chỉ cần ngày và nắng lên đèn Facebook được sáng tên là cuộc đời của ta sống trong mini game. Mình nhảy múa trong phòng toàn hơi men, cùng đắm say trong điệu nhạc của mình. Mình cùng đưa nhau sang Paris để ngày trái tim ta buồn thì làm những điều mà ta muốn khi nhạc trình thì ta xuống uống cạn ly cứ chạy đến nơi đây vẫn còn suy. Đừng mơ đến được với như hồng màu bất chế độ yêu anh như tình yêu màu hồng. Con thuyền em muốn được đắm chìm, anh như là cơn nghiện làm con tim em yêu đến phát điên. Mình chỉ nhau đi quanh phố phường. Anh là người khiến con tim em mất. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo,
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Hoàng hôn 4 giây góc phố dài, mình em bâng thầm những nước mắt trên đôi vai này. Anh không bên cạnh, rời khỏi vòng tay ấy là những vụn vỡ, nơi phố vắng đã cũ một xa. Ta chẳng còn đón đưa nhau khi bão giông tố ngày mưa. Và dòng ký ức đã cất sau lưng rồi, mà mình giờ đã khuất lát phát sau con đường. Chỉ còn lại mình em lang thang nơi góc tối, là vầng giờ đau dòng người dần đưa thức qua một giờ. Tìm lại bình yên cũ nơi ta có nhau, và giờ chỉ còn thương nhớ nơi đây em mang em vẫn chưa thể quên đi những quá khứ ai ta hiện về. Và em vẫn thương anh dù cho nỗi nhớ kia có phai mờ, dù cho bao quãng cách có đánh đổi bằng sự lặng im. Và em vẫn sẽ chờ cho đến khi anh quay về, chờ lại bên em, ở lại bên em. Nếu như không có anh ở đây, buồn là điều duy nhất em có cho mình. Trở lại bình yên của em lúc xưa, sự tự do mà em mong anh thật có phải sống yên bình. Em vẫn ở nơi đây mong anh được an lành, dù em có đánh đổi cả ngàn phút giây để anh được hạnh phúc. Em đâu có thể giữ lại được trong bàn tay anh, nhưng biết sao giờ đây, em nói sao giờ đâu để anh không đi. Em không muốn phải dây vào bản thân mình bằng những nỗi đau. Vì điều bước trên tay để quên anh là điều không nên đâu.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ